Mẹ tôi là một người cực kỳ hay cãi. Nói gì với bà cũng có thể bị bắt bẻ và cãi lại. Tôi bị hen suyễn. Bác sĩ nói không được ngừng thuốc, nhưng mẹ tôi nhất quyết không nghe. Thuốc tây không có tác dụng đâu, toàn là thuốc chứa hormone thôi. Sớm muộn gì cũng sẽ hại chết con hãy uống thật tốt mấy loại thực phẩm chức năng mẹ mua cho. Chỉ cần nửa tháng là có thể chữa khỏi viêm mũi và hen suyễn của con. Tôi không cố gắng thuyết phục bà nữa, hen suyễn không thể tùy tiện ngừng thuốc được. Rất dễ xảy ra tai nạn. Nhưng mẹ tôi hoàn toàn không tin. Trong nhóm chat của chúng tôi có một cô bị hen suyễn hơn 10 năm. Cô ấy chỉ uống thực phẩm chức năng trong nửa tháng. Giờ đã hồi phục như chưa từng bị bệnh. Hơn nữa các chuyên gia cũng đã nói, thuốc tây gây tổn hại lớn nhất cho cơ thể. Thực phẩm chức năng của chúng tôi còn được cấp bằng sáng chế quốc gia đấy. Kết quả là tối hôm đó, không có thuốc, tôi suýt chết ở nhà. Sáng hôm đó, mẹ tôi lại nhất quyết tranh luận với tôi. Bà nói thuốc tây không có tác dụng, bà còn không ngừng giới thiệu thực phẩm chức năng cho tôi. Mà những thứ đó tôi thậm chí chưa từng nghe qua. Trên bao bì sản phẩm còn ghi rõ ràng là kẹo ép viên. Nhưng bà vẫn tiếp tục cãi với tôi, từ sáng đến tận lúc đi ngủ. Không còn cách nào khác, tôi đành phải ngoan ngoãn nhét mấy viên kẹo nhỏ đó vào miệng. Mẹ tôi nhìn thấy thì rất hài lòng. Cuối cùng bà mới buông tha tôi. Nhưng đến giữa đêm, tôi bị ho dữ dội vì hen suyễn tỉnh dậy. Tôi lật cối tìm thuốc, nhưng phát hiện thuốc đã biến mất. Tôi vội vàng vịn tường, lục tung từng góc nhà lên. Cuối cùng, tôi tìm thấy thuốc trong thùng rác bếp. Nhưng nó đã bị mẹ tôi nghiền nát thành bụi. Vì vậy, đêm đó, tôi bị ho tỉnh dậy vô số lần. Hầu như không thể thở nổi. Bác sĩ nói hen suyễn của tôi phải uống thuốc. Nếu không kiểm soát được, bệnh tình sẽ ngày càng nặng hơn. Lần này tôi vượt qua được, nhưng lần sau thì chưa chắc. Vì vậy, hôm sau tôi nói với mẹ, dạo này trường có nhiều việc, con muốn chuyển về ký túc xá để ở. Mẹ tôi hoàn toàn thờ ơ. Đúng là nên về trường rồi. Con đỡ phải lo lắng mỗi ngày ở nhà. Ở nhà con phải chăm sóc con nữa. Sợ bà không nghe rõ, tôi nhấn mạnh lại một lần nữa. Giáo viên giao cho mấy bài tập nhóm. Những ngày này tôi phải ở lại trường. Biết rồi, tôi đâu phải người điếc. Con không về thì tôi còn nhàn hạ. Lúc chuẩn bị đi, mẹ tôi nhét hết đống chai lọ vào ba lô của tôi. Bà dặn tôi ăn thêm vài viên. Tôi bất lực gật đầu. Mẹ tôi chính là như vậy. Chỉ sống trong thế giới của riêng bà ấy. Ngay khi trở lại trường, tôi lập tức bỏ tất cả đống đó vào thùng rác. Sau đó tôi mua lại thuốc. Trong trường mọi thứ yên ổn, 3 ngày trôi qua, tình trạng bệnh của tôi thực sự ổn định hơn nhiều. Nhưng không biết có phải tác dụng phụ của thuốc hay không, tôi trở nên rất cáu kỉnh. Tối thứ 5, mẹ tôi gọi điện thoại cho tôi.